Và đây chính là điểm hành hương tiếp theo. Có bao giờ các quý Phật tử nghĩ tới chuyện là mình sẽ đi hết những nơi có thánh tích Phật giáo chưa? Đi đến thánh địa Phật giáo nổi tiếng trên thế giới. Và Hoka đã dành hơn 5 năm trời để chiêm bái các Phật tích bên ngoài Ấn Độ. Gặp nhau ở miền đất thánh rất là hoan hỷ. Trải dài từ Indo, Nhật, Trung, Miến Điện, Tích Lan, Bangladesh, Nepal, Tây Tạng cho tới Pakistan, Afghanistan. Xá lợi của Đức Phật ở trong đây nè. Đúng là một chuyến đi để đời ai cũng mơ ước. Một hành trình lan tỏa niềm an lạc, phát tâm thiện lành, luân chuyển giáo pháp. Là một Phật tử thì có cảm giác rất là tự hào khi mà đứng đây. Thủ đô Kathmandu của Nepal. Với lúc này tiếp nối phần 1 hành hương đến các thánh tích tứ động tâm Thiên Trúc trong phần trước. Giờ thì chúng ta hãy bắt đầu chiêm bái từ quốc gia mà Phật giáo lan truyền đầu tiên đến, đó chính là Tích Lan. Tiếp theo một thánh tích cực kỳ quan trọng mà chắc là rất hiếm người đến để chiêm bái. Mọi người đã biết đây là đâu chưa? Từ India thì Phật Hoka đã có mặt tại Sri Lanka. Một trong những điểm hành hương cực kỳ quan trọng đối với các tín đồ Phật tử, một nơi để chiêm bái. Bởi vì sao thì bây giờ chúng ta hãy vào trong đi sẽ biết được trong này có gì nha. Bông quá đẹp rồi. Vô đây, vô đây, vô đây. Một bông cúng đi, một bông cúng đi anh chị ơi. Một bông cúng đi anh chị ơi. Thì giống như Miến Điện, Ấn Độ, Thái Lan thì người ta sẽ dâng lên Phật là hoa súng nha. Mua sao? Rất là đẹp, rồi một mâm hoa luôn. This is lily. Yeah, lily water. Đẹp quá trời luôn. Bông gì bó như 20 quá hả? 2, 4, 60 ngàn. Tất cả mọi người đều mặc trên người áo màu trắng tượng trưng cho sự thanh khiết và trong sáng. Hên quá bữa nay mình cũng mặc đồ trắng luôn. Để vô được bên trong chiêm bái thì người ta phải gửi giày dép của mình từ rất là xa, rồi sau đó đi chân không đi vô. Thì sẽ có 2 cổng, một cổng dành cho nam và một cổng dành cho nữ để vào xét an ninh. Ôi đẹp quá à. Quá trời thanh khiết luôn. Và sau lưng mình đó chính là cội Bồ Đề vĩ đại Cát Tường. Tới đây cảm giác rất là thần thánh, rất là linh thiêng. Thì bây giờ nếu mà anh chị và các bạn vào cái khu vực của cây Bồ Đề vĩ đại Cát Tường thì có thể thấy là xung quanh đây thiên nhiên rất là trù phú, trang hòa với nhau, rất là xanh mướt, nhiều động vật, ngay cả có những đàn khổng tước, khỉ và bây giờ còn có rắn nữa, sóc, chim, cò đổ đây rất là nhiều nha. Chỗ này tên gì trời, khó đọc quá, giờ thằng lòn rồi. Đây là cố đô lâu đời nhất của Tích Lan trong vòng khoảng 1.500 năm, có tên là Anuradhapura, cách thủ đô Colombo 250 km. Thành phố linh thiêng này là kinh đô Sri Lanka từ thế kỷ 4 trước công nguyên cho đến đầu thế kỷ 11. Chính xác thì đây là cái nôi của Phật giáo Nguyên Thủy tại Tích Lan. Ai tới đất nước này cũng tới đây để tận mắt chiêm ngưỡng cây Bồ Đề vĩ đại Cát Tường này đã hơn 2.300 năm rồi đó. Cây Bồ Đề có tuổi đời lâu nhất thế giới. Phật giáo chính là quốc đạo ở xứ sở này. Và mọi người thấy người ta đi chiêm bái và hành hương rất là thành kính, ai cũng mặc một cái bộ đồ trắng thôi, và trên tay thì cầm hoa, cầm bông để dâng cúng lên. This is the blue water lily. This is our national flower. Cannonball. You can see inside at the Dagoba, shape of Dagoba. That's a Buddhist monk's meditation. That's the cobra head. The petal for the lotus flower. Đây chính là cố đô của một vương quốc rất là xa xưa từ thời cổ của Tích Lan. Và nơi đây có một quốc bảo của Tích Lan, đó chính là cội Bồ Đề. Cũng là một cái bảo vật mà nước Tích Lan dùng để quan hệ quốc tế với các nước khi mà chiết nhánh cội Bồ Đề này và đem đi trồng ở rất là nhiều nơi trên thế giới. Quốc bảo của một quốc gia tức là rất là quan trọng đó nha. Bây giờ mình hãy vào trong và lắng nghe câu chuyện về cội Bồ Đề linh thiêng này. Man plant one, maybe some trees in the world. Tất nhiên là có những cây đại thụ khác trên khắp thế giới có tuổi đời lâu hơn rất là nhiều.
3.000, 4.000 hay là 5.000 năm gì đó, nhưng mà đa phần là mọc trong tự nhiên. Còn với cội bồ đề thiên vĩ đại cát tường này là cây đại thụ do con người tự tay trồng lâu đời nhất trên thế giới, có ghi nhận lịch sử rõ ràng và chính xác. Sinh thần của cội bồ đề này là vào ngày rằm 14 tháng 12. Last full moon, so 14 in December. Và cội bồ đề thánh này năm nay đã 2.334 năm tuổi rồi. Before I told 2333, but now I said 34 because now it's the change 1 year. Quốc bảo và được bảo vệ rất là nghiêm ha. Hàng rào trắng đồ, không có ai có thể được vào bên trong cội bồ đề hết, chỉ có thể đứng từ bên ngoài nhìn thôi. Mình giải thích một chút là tại sao khi mà nhìn qua hình thì mọi người thấy là cái cây 2.300 năm tuổi này lại nhỏ như vậy, nhưng mà thực ra không phải nha. Mình đang đứng ở đây là trên tầng 3, tức là cái thân cây còn nằm sâu ở bên dưới nữa, và những cái nhánh này nè bự bự xung quanh là nhánh của cái cội bồ đề mọc lên đó. Ôi, tức là rất là khổng lồ, nhưng mà mình không có thể nào thấy được cái bộ rễ cũng như là cái thân cây chính nha, bởi vì người ta đã xây một cái tường thành rất là cao để mình bảo vệ và chắn xung quanh. Đảnh lễ nè, người ta đi cúng đẹp ghê luôn á, toàn là hoa không. Nơi này rất là trang nghiêm nha. Còn dưới đây còn có nghi thức gì nữa nè. Này dành cho các tín đồ Phật tử họ muốn dâng cúng lên hay gì đó thì sẽ làm. Này phải cúng dường không? Đẹp quá vậy. Không giống như bồ đề đầu tràng thì khi vào bồ đề đầu tràng hôm bữa thì mình không được mang máy quay hay là điện thoại vô, trong khi ở đây thì cũng rất là thoáng, mình có thể quay thoải mái. This is the first capital city in Sri Lanka. You know the second capital is the Polonnaruwa. Anuradhapura, Polonnaruwa, Dambadeni, Yapavua, Kurunegala, Kandy, Gampole, Colombo, Kotte. Yes. 2.300 năm trước thì người Tích Lan không có tôn giáo chung, chỉ thờ các vị thần trong tự nhiên như là Thái Dương hay là Nguyệt Ánh. Thế rồi Thánh Vương A Dục muốn truyền bá giáo pháp của Đức Thế Tôn ra toàn cõi Ta Bà, nên đã thành lập 9 tăng đoàn đi xứ nhiều nước. Một nhóm trong số đó đã đến Tích Lan. Chủ trì là vị tôn giả A-la-hán Mahinda, tức là hoàng tử của A Dục Dương, cùng với 6 tăng sư khác tới Mihintale. Khi đó thì vua Tích Lan đang đi săn, ông ta thấy ánh hào quang phát ra từ đỉnh núi. Vua ngước nhìn lên thì thấy Bạt La Hán trong pháp phục màu cam, đầu không có tóc, chắc chắn không phải là người Tích Lan. Hoàng tử của A Dục Dương mới giới thiệu mình đến từ Dương quốc Khổng Tước, tức là Ấn Độ ngày nay, tới đây để mà truyền pháp chỉ có 5 giới hạnh cơ bản thôi, là không sát sanh, không nói dối, không trộm cắp, không tà dâm, không rượu bia. Sau khi lãnh thọ giáo pháp, vua Tích Lan cảm thụ thấy đây là một bậc hiền nhân, đã cung thỉnh chư tăng vào trong hoàng thành, quăng bỏ cung tên và quy y Phật pháp. Vua Tích Lan sau đó còn được nghe chuyện Đức Phật đã giác ngộ ở Bồ Đề Đạo Tràng, mới nói với tôn giả Mihinda rằng: bởi tôi muốn nương tựa vào giáo pháp, nhưng mà không có gì để tôn thờ, chỉ bằng hãy mang một nhánh cây bồ đề sang Tích Lan để mà vương thành ta có thể gửi gắm đức tin. Thế rồi một thân cây bồ đề con để trong một bát vàng mang tới, mời quý vị hãy đi theo tôi. Then they take the golden ball. They keep like this in the close to the tree. This is the branch, okay? The sapling. But nobody can cut. Nobody can took. But automatically they come to in the ball. This is very powerful tree. Understand? Nobody do it, but automatically. Which one? The branch drop down? Yes. Original tree from India. The one branch they came to the ball. In the Bodh Gaya, right? Bodh Gaya. Then take the ball with the tree. They give to this daughter. It's the princess. Yes. Asoka. Asoka is the daughter. It's named Sangamita. We call the Sangamita Teri. Right? Now we go to the statues for that place. Công chúa là con gái của A Dục Vương Đại Đế, là người đã sang nước Tích Lan để mà thành lập ni đoàn đầu tiên. Và cái việc mà mang gốc rễ là hậu duệ của cây bồ đề cũng là ngoại giao cây bồ đề đầu tiên giữa hai nước. Bức tượng này thì được người Thái cúng dường ở đây. Đây là công chúa A Dục Dương, là em gái của tôn giả Mahinda đã tới trước đó, mang theo bảo vật tới Tích Lan. Chuyện là lúc đó có nhiều phi tần và thị nữ ở hoàng cung Tích Lan xin được xuất gia, nhưng mà theo giới luật thì một tỳ kheo không có quyền chủ trì lễ xuất gia cho người nữ, ngoại trừ Đức Phật hay là một tỳ kheo ni. Do đó thì tôn giả Mahinda
đã cho mời em gái Sanghamitra đến để mà làm lễ xuất gia cho hàng nữ cư sĩ và thành lập giáo đoàn tỳ kheo ni đầu tiên ở Tích Lan. Sau 7 ngày đi biển cùng với phái đoàn 17 người, thì ni trưởng đến miền Bắc của Tích Lan được hoàng cung tiếp đón long trọng. Nhà vua đã cung thỉnh cây linh thọ Bồ Đề vào vườn Thượng Uyển và trồng cho tới ngày nay. Có người cho rằng thì bình bát vàng vẫn được chôn chung dưới cội Bồ Đề Thiên. Chỉ có những hậu duệ của công chúa, con gái của Ashoka thì mình có thể vào bên trong thôi. Và đã qua hơn 2.300 năm thì người ta vẫn tới đây để mà chăm sóc. Từ thế hệ này sang thế hệ kia. Mọi người thấy xung quanh ha, bình thường thì mình nghe tới là vườn Lộc Uyển hay là vườn Kaisala. Vườn Kaisala chính là nơi mà Đức Phật đản sanh. Còn ở đây thì xung quanh đây toàn là cây Bồ Đề thôi. Từ chính thân mẹ của cây Bồ Đề này đã chiết nhánh và gieo hạt. Nên vào đây thì mọi người sẽ thấy là cây Bồ Đề ở khắp mọi nơi luôn, giống như là một vườn cây của Bồ Đề vậy đó. Còn có những bạn trẻ, những bạn thiếu nhi vô đây để làm công quả nữa. Rất là đơn giản thôi, có thể là dọn dẹp đường đi, dọn rác thì cũng mang lại lợi lạc. Và hạt giống của cội Bồ Đề linh thiêng vĩ đại Cát Tường mọi người thấy là đã gieo đi khắp khuôn viên, mọc ở trên bức tường luôn kìa. Look at this wall, it's more than 2,000 years old. This wall, that wall, yes. This is the new one. In the wall, like this. There's the plant with the tree with the ball. It's still in the tree in the ball. Later they had another tree inside. This is the new wall. For this one, there are also some trees inside, right? Yes. Look at this outside, so many trees. Yeah. This all come from the original tree. Yes. Và đây mọi người thấy là người ta rất là tôn kính cây cột chống đỡ. Người Tích Lan họ tới đây họ quỳ, nói thấy người ta sờ vô cây đó đó. Cái nhánh Bồ Đề này rất là linh thiêng, bởi vì thay vì mọc thẳng lên thì nhánh Bồ Đề này đã chĩa thẳng vào và che chắn tôn tượng của Đức Phật ở bên trong ngôi chùa này ở bên dưới. Ủa có bông lục bình nữa kìa, hoa lài, hoa sứ, hoa sen. Ôi đẹp quá à. Có nhiều màu sắc luôn, màu vàng, màu hồng, màu tím, đẹp cực kỳ luôn ấy. Có nhân cơm nữa kìa. Ôi ôi, cái tay không kìa. Với tấm lòng thành kính hướng về Phật Pháp Tâm, con xin đảnh lễ Ngài Đức Thế Tôn. Dễ thương ghê. Thật ra thì chính phủ Tích Lan đã để cho cây Bồ Đề vĩ đại Cát Tường này mọc một cách tự nhiên. Chỉ có phần này là được chống đỡ bằng những cây cột màu vàng thôi, bởi vì cái nhánh Bồ Đề này thì che chắn cho bảo tháp linh thiêng ở phía dưới. They halfway they growing like this, later they turn like this. Then they give the supporters here by wood or the gold, I don't know exactly that time. Later a little bit more. Now they all supporters by gold, they carry with the chain. Halfway like this, but now they growing like this. Why? Otherwise they're going to be more up. Yeah. Too much wind, they had the problem. Halfway like this, but now they're growing like this. Và sau đó thì công chúa Tăng Già Mạt Đa đã mang bình vàng đó, trong đó có nhánh Bồ Đề linh thiêng, và mang sang nước Tích Lan để thành lập ni đoàn đầu tiên. Và theo như anh hướng dẫn viên kể thì cội Bồ Đề đó vẫn được nằm ở trong cái chum bằng vàng và chôn ở bên dưới. Từ từ thì cội Bồ Đề vĩ đại Cát Tường đã phát triển và lớn như bây giờ đã 2.300 năm. Và cây Bồ Đề vĩ đại Cát Tường này cũng chính là cây cổ thụ được chính con người trồng, có tuổi thọ lâu đời nhất trên thế giới. Come here. Okay. Good morning. Look, this we call half of the moon. Look, first circle symbolize it's a fire. Yeah. It's a fire. This is the fire, right? Yes. That means now we are happy. Sometimes come the problem, family, business, children, and we say life like a burning. Next symbolize, you can see the animal. Elephant, horse, lion, and the bull. Rebirth, you got old age, sickness, and the death. It's a circle of life. Yeah.
Next symbol, as you can see, is the swan. Right? We will take the pot, put the half water, half milk. They can separate. They can take only milk. That means we want to take only good things. The bad things want to move. Next is small flower and intelligent. Next, half of the lotus flower to Nirvana. This close to 2000 years old. Every royal temple we have a half of the moon, because the moonstone and the guardian stone and this one. Mấy ngàn năm trước thì khu này không chỉ là một nơi thiền viện mà còn có các thánh đường và có các nơi để chữa bệnh, giống như bệnh viện của mình bây giờ vậy đó, nơi trị liệu. Và khi mà có ai đó bị bệnh hay là giống như bị rắn hổ mang cắn thì người ta sẽ nằm vào cái khuôn đá này ha, rồi sau đó sẽ được ngâm vào thảo dược. Ngày xưa thì các đại phu sẽ biết cách để mà chữa trị cho bệnh nhân, và ngày xưa thì người ta sử dụng thảo dược hái ở trong rừng để mà trị bệnh. Vậy là có thể thấy rõ là Tây Thiên không phải chỉ để chỉ về xứ Thiên Trúc mà còn là để nhắc về Tích Lan, nơi mà Phật giáo là quốc giáo và đa phần người dân ở đây là Phật tử. Những cái bảo tháp khổng lồ ở đây đều từng là những cái công trình tôn giáo khủng nhất trên thế giới, chứa xá lợi của các vị cao tăng đắc đạo. Mình có cảm giác như là bước vào lôi âm tự trong truyền thuyết vậy đó. Thấy ai ở đây thì cũng cung kính rất là trang nghiêm, tạo một cái cảm giác gì đó như là có một cái nguồn năng lượng linh thiêng, thấy tâm của mình cũng an lạc hẳn ra. Cộng với cái không khí xanh mướt trong lành của thiên nhiên, muôn thú làm cho mọi muộn phiền của mình dường như cũng tiêu tan. Đúng là nơi đất lành chim đậu, gieo duyên bình an cát tường cho những ai coi được video này có thể cộng duyên một ngày được hành hương về miền Phật tích. Sau này mọi người có đến chiêm bái thánh tích Phật giáo này thì mình nhớ là mặc sắc phục rất là thanh khiết như thế này nha. Then they make the new one, they fix there, the oldest one keep in here. Và đây chính là cội Bồ Đề chính gốc hậu duệ của chính cội Bồ Đề mà Đức Phật Thích Ca đã ngồi để mà thành chánh quả tại Bồ Đề Đạo Tràng. Tiếp theo rời đất nước Sri Lanka, bây giờ chúng ta hãy đến với điểm hành hương tiếp theo ở tận phía bắc của Ấn Độ, đó chính là đất nước Nepal. Welcome to Nepal. Welcome to Nepal. Nepal có phần đông dân số hơn 80% theo Hindu giáo. Đây chính là quê hương của Phật Thích Ca đản sanh tại Lâm Tỳ Ni nổi tiếng và cũng là nhà của ngọn núi cao nhất thế giới, đỉnh Everest. Quốc kỳ của nước này là lá cờ duy nhất trên thế giới có hình tam giác. Tại thủ đô là Kathmandu có một đại bảo tháp thuộc hàng khổng lồ nhất trên thế giới. Và bây giờ hãy cùng nhau đi viếng đại bảo tháp Bodh Nanak vĩ đại này nha. Là quê hương của Đức Phật Đấng Giác Ngộ Đức Bổn Sư, nhưng mà tín đồ Phật tử ở đây chỉ chiếm có 10% thôi, đa phần là theo Phật giáo Mật Tông. Bảo tháp này thì nằm ở thung lũng Kathmandu, cách trung tâm là hơn chục cây số. Vào thế kỷ thứ 7 thì Kim Cang Thừa du nhập vào Nepal. Đến thế kỷ thứ 14 thì ảnh hưởng của Hindu giáo tăng lên, khi mà đế chế Mughal tới đây và phá hủy đại bảo tháp này, dẫn tới sự suy thoái của Phật giáo ở Nepal. Bảo tháp là có hình tròn tượng trưng cho mạng Đà La của người Tây Tạng. Còn cái mái vòm tượng trưng cho vũ trụ của chúng ta đang sinh sống. Hai con mắt tượng trưng cho trí tuệ. Mũi là tượng trưng cho Niết Bàn hả? Còn ba cái tầng là tượng trưng cho Phật Pháp Tăng. Ba tầng ở trên đỉnh á. Một trong những bảo tháp lớn nhất thế giới tại thủ đô Kathmandu của Nepal. Một bảo tháp chứa xá lợi của Phật Ca Diếp. Nơi đây chính là một trong những nơi linh thiêng nhất của Phật giáo, đặc biệt đó là Phật giáo Mật Tông của người Tây Tạng. Và khi mà họ di cư từ Tây Tạng qua đến Ấn Độ thì họ đã dừng chân tại Nepal này và họ đã sinh sống ở đây. Hiện nay người ta ước tính là có khoảng 20.000 người Tây Tạng đang sinh sống tại Nepal này, đặc biệt là ở Kathmandu. Và từ đó thì rất là nhiều bảo tháp được xây dựng nên, và trong đó bảo tháp chứa xá lợi của Phật Ca Diếp này là một trong những bảo tháp lớn nhất thế giới.
Nghe nói thì bảo tháp này có giả thuyết là do vua Tùng Tán Cán Bố của vương quốc Thổ Phồn đã tài trợ ngân khố để xây dựng, để kỷ niệm việc ông chuyển sang Phật giáo, cũng như là một cái hành động sám hối khi mà ông đã vô tình giết chết cha mình. Sau khi bị phá hủy thì bảo tháp cũng đã được trùng tu và xây dựng nhiều lần mới to bự như là ngày nay. Rất là nhiều người Tây Tạng đến đây để thờ cúng mỗi ngày. Họ đi theo chiều của kim đồng hồ và xoay những cái vòng bánh xe pháp luân. Đa số mọi người tới đây để xoay chuyển những vòng kinh luân này tượng trưng cho bánh xe pháp luân hay là giáo lý của Phật pháp xoay chuyển đi khắp chúng sanh. Tới đây thì có một cái gói cúng dường gọi là cúng 2.000 đô, thì sẽ bao gồm là người ta sẽ thay dây, các dây cờ ngũ sắc của Phật giáo Mật Tông, và cũng như là sẽ sơn sửa lại xung quanh cái bảo tháp. Và đặc biệt là sẽ có người mang cái nhị hoa nghệ tây á lên trên đó ngâm nước rồi tạt xung quanh cái bảo tháp. Tùy mọi người cúng dường thôi. Vào trong này thì một cái gói như vậy là thông thường là khoảng 2.000 đô. Is this saffron? Yeah. This is my saffron. Is paisa. And what is this? Painting powder. Just only saffron. Phải vào đây là một cái thiền viện có tên là Jamchen. Xung quanh bảo tháp có rất là nhiều những cái tu viện Phật giáo như thế này. Hình tướng bốn mặt là mình nhớ tới các gương mặt ở đền Ba Giòn, như là Đức Quan Thế Âm luôn phổ độ chúng sanh, cầu chúc cho diệu pháp sẽ xoay chuyển những ai còn đang mê lầm trong khói lạc của thế tục, và cầu chúc cho quý vị mọi điều sẽ được như ý, các tường viên mãn. Họa sĩ họ sẽ vẽ ra những cái mandala như thế này, rồi sau đó sẽ được đem vào dán ở trong những cái thiền viện từ 30 năm trở lên, để mà tích tụ những cái năng lượng từ bi của những vị hiện thân ở trong những cái tu viện Tây Tạng ở tại Nepal. Rồi sau đó người ta đem ra đây để trưng bày và mọi người có thể thỉnh về. Một cái nhỏ như vậy có 60 đô, còn cái này 160 đô nè, rất là đẹp, được vẽ bằng vàng, bằng lá nghiền ra rồi tô lên, nhìn rất là óng ánh, trông rất là giá trị. Đây sau lưng mình những bức tranh như thế này thì mất tới hơn 1 năm, từ 12 đến 15 tháng để mà có thể hoàn thành một cái bức vẽ như thế này. Để du lịch tới Nepal thì người Việt có thể xin visa tại cửa khẩu với giá là có 50 đô thôi. Còn giá đi viếng bảo tháp là chỉ có 400 ruby, chưa tới 100.000 nữa. Có thể thấy thì Phật giáo đã để lại rất là nhiều di sản trên khắp thế giới. Nhưng mà không phải Phật tích nào cũng được nhiều người đi thăm viếng, săn sóc như là ở đây. Tiếp theo hành trình chiêm bái các thánh tích, hãy cùng di chuyển tới một quốc gia Hồi giáo. Đó chính là đất nước Bangladesh. Welcome to Bangladesh. Bangladesh với dân số khoảng 173 triệu dân có mật độ dân cư đông đúc nhất trên thế giới. Quốc gia này tách ra từ Ấn Độ, sau đó thuộc Pakistan rồi mới độc lập. Nước này có rừng đước Sundarban lớn nhất trên thế giới. Phật giáo lớn thứ 3 tại nước này với khoảng 1,5 triệu tín đồ. Như Fahoka đã nói thì không phải Phật tích nào cũng đông người tới viếng. Nằm ở tuốt phía bắc của Bangladesh, cách thủ đô Dhaka là tầm 260 cây số. Đường thì rất là xấu, lại không có xe buýt nên mình phải thuê xe riêng. Đã vậy thì bác tài xế còn không biết đường đi nữa, phải hỏi thăm và lạc tới mấy lần, cho thấy là chỗ này rất là hiu quạnh như thế nào. Tiếp tục hành trình khám phá những cái địa điểm hành hương, những cái di tích Phật giáo quan trọng ở bên ngoài Ấn Độ. Fahoka đang có mặt là một trong 5 cái tu viện mà lớn nhất vào thời đó, khoảng thế kỷ thứ 7 và thế kỷ thứ 8 sau công nguyên, khi mà Phật giáo rất là hưng thịnh ở những cái vùng tiểu lục địa của Ấn Độ.
Và mọi người thấy đằng sau lưng mình thì là một cái di tích nhìn rất là giống với Nalanda ha. Một cái di tích Phật giáo ở Parapur của Bangladesh. Có thể nói là cái vùng này là một cái nơi mà rất là ít người biết tới, cũng như là rất là ít người tới đây để hành hương. Bởi vì một cái điểm chung mà mình thấy những cái di tích Phật giáo là những cái nơi mà rất là xa xôi. Giống như cái khu này chẳng hạn là một nơi ở một cái vùng nghèo, ở một vùng nông thôn. Đi tới đây cũng khó khăn nữa, phương tiện di chuyển cũng không có. Mà đường xá thì cũng quá gồ ghề, rất là khó khăn để mà tới đây. Đi từ Dhaka lên tới Parapur là tới 8-9 tiếng đồng hồ. Và đây có thể nói là một trong những cái di tích mà rất là lớn và đồ sộ nhất mà mình từng viếng. Nhìn từ trên xuống thì chúng ta sẽ thấy đó là một cái hình chữ thập rất là đẹp. Giống như một cái tỷ lệ vàng vậy đó. Một cái khuôn viên rất là rộng, tầm khoảng hơn 90 hecta. Nhờ cái công nghệ phục dựng lại thì chúng ta có thể thấy là một cái tòa tháp rất là cao. Parapur Bhattacharya này thì được xây dưới vương triều đại có tên là Pala vào khoảng thế kỷ thứ 7 sau công nguyên. Phật giáo từng là tôn giáo chủ đạo tại Bengal. Tuy nhiên, từ thế kỷ thứ 12, Phật giáo dần suy thoái do sự ảnh hưởng của Hồi giáo. Đây là một quần thể kiến trúc đồ sộ, bao gồm một ngôi đền trung tâm, các phòng tu viện và một bức tường thành bao quanh. Ngôi đền trung tâm cao 22 m, cấu trúc tứ giác khổng lồ mỗi cạnh dài 275 m, được trang trí bằng nhiều bức phù điêu và tượng Phật, từng là tu viện Phật giáo cổ đại lớn thứ hai ở phía nam của dãy Hy Mã Lạp Sơn, với hàng ngàn tu sĩ học Phật và là kiến trúc tiền thân ảnh hưởng đến các công trình Phật giáo ở Đông Nam Á sau này. Và thậm chí là trong ghi chép, Ngài Pháp Hiện cũng như là Ngài Quyền Trang đã đến cái khu vực này. Triều đại Pala bắt đầu suy tàn thì đội quân gọi là Ấn giáo họ tràn qua đây và họ đàn áp Phật giáo. Một số những tu sĩ tại đây họ đã tràn về phía nam giáp với Myanmar ngày nay, một cái thành phố có tên là Chittagong. Một khu vườn ở bên cạnh một cái di tích Phật giáo mà được tỉa tót cây cỏ rất là gọn gàng. Có thể nói thì đây cũng đã góp phần tạo nên những cái giá trị Phật giáo vẫn được lưu truyền cho tới ngày nay. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau di chuyển tới một cái di tích Phật giáo nữa ở một đất nước khác. Thôi lỡ gần đến nước hàng xóm rồi thì mình ghé qua luôn. Bây giờ tiếp tục chúng ta hãy hành hương đến đất nước Miến Điện. Sau khi đi rất là nhiều quốc gia và bây giờ Phahoka đang có mặt tại Miến Điện và đây chính là Bagan. Đây cũng là một trong những di tích Phật giáo có thể nói là cực kỳ nổi tiếng trên thế giới mà bất kỳ người hành hương nào cũng muốn đến một lần trong đời. Tụt quần quá trời. Qua đây phải mặc xà rông nha. Xà rông gì đâu quấn, không biết cách quấn nó rớt hoài vậy trời. Đây chính là kinh đô Bagan, vương triều Bagan, chung thời với Angkor cũng như là công trình Borobudur ở Indonesia. Vương triều Bagan là một cái vương triều ở miền Trung của Miến Điện vào khoảng thế kỷ thứ 8 cho tới thế kỷ thứ 13, một vương triều rất là hùng mạnh. Chắc đây là đất nước nguy hiểm nhất thời điểm hiện tại để mà đi hành hương quá, vì Myanmar đang trong tình trạng nội chiến khi các phiến quân nổi dậy, mà do là nhớ Bagan quá nên Phahoka cũng quay lại, mà thấy ở đây không một bóng du khách nào luôn. Nhớ cái đây 10 năm mình tới Bagan, Miến Điện, trời ơi đông đúc du khách nồm nộp luôn. Còn bây giờ do là mới vừa dịch bệnh xong đã vậy còn đang nội chiến Miến Điện, bởi vậy mà bây giờ du khách rất là ít. Đi vé tham quan hồi xưa là 30.000 mà bây giờ miễn phí luôn, không có người để mà kiểm soát. Mà rất là sợ những công trình như thế này theo thời gian mà không ai chăm sóc, không ai bảo tồn thì sẽ xuống cấp rất là nhanh. Bởi vì ngày xưa tới 4.000 ngôi đền mà bây giờ chỉ còn 2.000 thôi là biết cái số lượng nó đã suy giảm. Sáng sớm mình đi đón bình minh thì thấy một cái người dân rất là dễ thương. Anh này còn chỉ cho mình chỗ leo lên một cái ngôi đền để mà đón ánh sáng mặt trời mọc, vì đa số đền ở đây đã bị cấm trèo rồi. You see every pagoda from here. There are the 5 tier monuments. We call it like pagoda, stupa, temple, the monastery, the ordination. Is a 5 tier monument. Example, look at this for the biggest one. This is for we call the temple because there are 4 entrance. You can pray for there. This is for the praying. This is pagoda because there are only 1 entrance.
in the just meditation from here. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. This is we call the pagoda. The white one is we call the baji. This is we call the stupa. That's for offering. And then for square one from here, you see the behind the downstairs. This is we call the monastery. The ordination you cannot see here a little forward. Ordination, the girl they not go to the inside, only just the monk. But as UNESCO is 2019, they are accepted for the Bagan is UNESCO. But now they are removed. Remove already? Yeah. Why? Thank you. Because of the war. Let's go. I see. I don't know. Bagan này thì mới được công nhận là di sản thế giới vào năm 2019 thôi, tức là mới đây thôi. Một cái công trình Phật giáo nổi tiếng như vậy, đồ sộ như vậy mà không ngờ là bị công nhận trở như vậy. Bởi vì mới gần đây thôi thì có một trận động đất xảy ra và chính quyền trùng tu quá thì gấp luôn. Nói chung là trùng tu một cách cẩu thả, không đúng như quy chế quy định của việc bảo tồn những cái di sản. Đã vậy còn mở một cái tuyến đường nằm giữa một cái đại lộ đâm thẳng qua khu di tích, rồi mở sân golf. Nói chung là không đi theo những cái quy định của Cục Bảo vệ Di sản của UNESCO. Đã vậy sau khi ở đây xảy ra nội chiến thì bây giờ cũng bị tước quyền di sản rồi. Đây có thể nói là một trong những cái thánh tích Phật giáo mà điêu tàn nhất trong quần thể những thánh tích Phật giáo. Miến Điện có diện tích lớn thứ hai ở Đông Nam Á chỉ sau Indo và gấp 3 lần Việt Nam mình. Thành phố Danh Công không phải là thủ đô của nước này là Naypyidaw. Hơn 90% dân số Miến Điện theo Phật giáo Nguyên Thủy. Các nhà sư vẫn đi khất thực hàng ngày và không thuần chay. Việc thấy một đứa trẻ mà đi quá duyên là chuyện hết sức bình thường ở đây. Về độ linh thiêng và chứa nhiều xá lợi Phật thì chắc là ngang ngửa với Tích Lan rồi. Vô là làm công quả rồi kìa. Ba hồi ca. Làm công quả. Kiếp này làm công quả, kiếp sau làm sao? Cái sao làm tiếp, làm giỏi hơn. Mà nói chạy điện chắc có nước đá á, mà mình không có nước đá không? Tháng 5, 6, 7 quá trời nóng, người ta phải vô đây người ta trú nắng trong này. Nương tựa nhà Phật. Tới bà chó cũng vô đây nữa nè, nóng dữ rồi. Cái vui của chùa Miến Điện hay có một cái miếng kiến bự chảng để mà soi sắc soi tâm và để chỉnh trang pháp phục trước khi diện kiến Đức Thế Tôn. Ai tới đây cũng phải trang điểm rồi mới bước vô chùa nha. Bởi vì đây là một tập tục của người Miến Điện, đó là thích bôi cái bột của thân cây này đi lên trên mặt của mình. Ngôi chùa này ở thành phố Mandalay không chỉ là ngôi chùa có bộ kinh Phật bằng đá lớn nhất trên thế giới. Sau cuộc đảo chính thì chính sự nước này vô cùng phức tạp với nhiều phiến quân nổi dậy, kiểm soát ở nhiều khu vực. Chính trị nội bộ. Anh hướng dẫn viên còn nói là Bagan cũng không thực sự an toàn cho lắm và nếu chỉ cần bước qua khỏi con sông ở đằng kia, lãnh thổ của phiến quân thì có thể bị lãnh đạn như chơi, một đi không trở lại. Anh cũng rất là cẩn thận khi mà dùng từ ngữ trước máy quay khi nói về chuyện đó. Less story, but maybe one day I hope so many tourists come again. Yeah, I understand that. Yeah. Now everything closes. To protect the monument. No. Is it? Protect the monument. Dhammaji. Rồi. Và bây giờ thì chúng ta đang có mặt tại ngôi chùa Dhammaji, ngôi chùa lớn nhất tại Bagan. Mọi người mời vào trong để chiêm ngưỡng vẻ đẹp thần bí của Bagan. Đây quá trời rộng rồi trời. Đây là bên trong một ngôi đền ở Bagan, mọi người thấy là có 4 mặt và 4 mặt đều có hướng đi ra vào và 4 mặt đều có tượng Phật. Đây là tượng Phật nhập niết bàn. Xung quanh mọi người thấy những bức bích họa tranh vẽ ngày xưa. Trời ơi, này mà để bảo tồn di tích chứ cũng cực lắm á ha. Mấy cái mảng này từ từ rớt xuống chứ không ai bảo tồn cái đi luôn. Một công trình vào triều đại Bagan dần đi vào quên lãng nếu mà không ai tới đây.
Chưa có nơi nào mà nhiều đền đài chùa chiền như là ở Bagan. Mình rất là thích cái sự yên bình mộc mạc bụi bặm ở đây. Những cô gái Miến Điện má bôi Tanaka hồn nhiên cứ như là chiến sự chưa hề từng xảy ra vậy. Giờ chỉ còn lác đác và du khách nội địa mà thôi. Cách tốt nhất để di chuyển ở trong quần thể Bagan này là đi bằng xe đạp điện đó. Trời ơi, bán gì vậy? Ôi, đậu xôi bán xôi giống nhau hả? xôi đậu gà nè, xôi không à. Đúng không? 1.000 nè, có 1.000 nè. If you live in maybe Yangon or Mandalay, do you find the money? If you find the money, if you come to the Bagan, you can make the biryani in the monument. Maybe next life you go to heaven. That's why here is before 55 king. That's why the king, the queen, they make wedding, maybe 10 monument, 20 monument. They are step by step. Not come to the Bagan, you are not Myanmar people. If you come right to Bagan, you are Myanmar. Gai không à? Mister? Đẹp quá à. Nhìn xa đẹp lắm, nhìn xa có chiều sâu. Kinh đô Phật giáo Bagan lụng bại khi mà Mông Cổ chinh phạt Nam Chiếu vào thế kỷ thứ 13, kết thúc 250 năm cai trị của Vương Triều, biến cố đô trở thành phế tích. Nhưng mà nơi này vẫn còn rất là linh thiêng đối với các Phật tử. Myanmar không chỉ có thánh tích Bagan, mà tại thành phố lớn nhất của Miến Điện có các ngôi chùa còn long lanh hơn nhiều. Giờ thì chúng ta hãy xuống thành phố Yangon nha. Nhưng mà sau lưng mình cũng là một ngôi chùa cực kỳ nổi tiếng. Đây là nơi đầu tiên mà chứa xá lợi của Đức Phật cũng như là nhục thân của Ngài. Đây là một ngôi chùa cổ hơn 2.500 năm. Potokpo là một ngôi chùa nằm cạnh với sông Yangon. Ngày xưa thì hai vị thương nhân đi từ Bồ Đề Đô Tràng, sau khi chiêm bái Phật, hai vị thương nhân này đã mang 8 sợi tóc của Đức Phật mang về Yangon. Sau khi đi tàu tới đây thì đã được nhà vua tiếp đón với 1.000 binh sĩ đã cho xây dựng ngôi chùa này. Ở đây toàn là kim cương hộp sòn đá quý thôi. Chùa nào cũng được dát vàng, rất là lộng lẫy. Đâu, tóc không? Tóc không? Đâu còn tóc hả? Đâu nhìn thấy không? Trời, vô mết cỡ luôn, cũng thấy được con tóc luôn. Không như chùa Swedagon thì chúng ta thấy xá lợi tóc của Phật sẽ được để trong tầng hầm ở dưới chân của bảo tháp. Thì tại chùa Potokpo này thì xá lợi tóc của Phật được thờ ở bên trong, và chúng ta cũng có thể tới đây để mà chiêm bái. Ngoài xá lợi tóc thì ở đây chúng ta còn có thể thấy 2 viên xá lợi là nhục thân của Đức Phật nữa. Sau đó thì vua Yangon đã chia xá lợi tóc cho anh em của mình ở 8 vị trí khác nhau. Swedagon cũng là một trong những cái ngôi chùa hiện tại chứa xá lợi tóc của Phật. Đi tìm kho báu của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Tiếp tục hành hương tới xứ sở Miến Điện. Bây giờ chúng ta đang đi lên chùa Swedagon. Một điều đặc biệt ở Miến Điện này là mọi người phải bỏ dép, bỏ giày ra để chân không từ rất là xa. Đây là khuôn viên lên chùa Swedagon. Swedagon là một bảo tháp rất quan trọng, là một bảo vật của xứ Miến Điện. Quét an ninh để vào chùa nha. Và đây chính là ngôi cổ tự Swedagon. Truyền thuyết thì ngôi chùa này đã có hơn 2.500 năm, tức là vào thời của Đức Phật luôn. Đây chính là nơi đảnh lễ và hành hương của rất là nhiều tín đồ Phật giáo từ khắp nơi trên thế giới, bởi vì nơi đây chứa xá lợi tóc của Đức Phật. Theo tích sự kể lại thì có 2 anh em nhà thương nhân có tên là Tra Busa và Bahalika. Trên đường đi buôn thì gặp được Đức Phật lúc Ngài vừa đạt chánh đẳng chánh giác. 2 anh em này là những người đầu tiên cúng dường vật thực cho Đức Phật và cũng là 2 người đầu tiên được Phật thuyết giảng. Sau đó thì trở thành những đệ tử đầu tiên của Đức Phật.
Đức Thế Tôn đã trao cho hai người 8 sợi tóc và kêu họ cất giữ ở nơi mà 3 đời tiền kiếp của mình đã từng sống ở đó. Đó chính là ngọn đồi mà chùa tọa lạc ngày nay. Sau khi mang 8 sợi tóc về quê hương, hai vị thương gia này đã quay trở lại thành Vương Xá và xin gia nhập tăng đoàn của Đức Phật và còn đắc quả A-la-hán. Chỉ có những bậc thánh đắc đạo như Đức Phật thì sợi tóc của Ngài mới được tôn thờ, trân trọng, trân quý và được thờ phụng hơn 2.000 năm qua ở dưới chân của bảo tháp Sweragan. Tóc của người thường như mình trên đầu gắn lên, lúc người còn tóc thì rất là đẹp đẽ, nhưng mà khi rụng xuống thì ai cũng sợ. Còn tóc của Đức Phật thì được tôn kính, tôn sùng bởi vì Ngài là đắc đạo. Này giống đang đi bộ trong đền vàng ha. Toàn là bảo tháp bằng vàng thôi. Đúng là Miến Điện là xứ sở không chỉ của những bảo tháp mà là xứ sở của vàng. Khắp nơi toàn là vàng. Ở Miến Điện này có một phong tục đó là mọi người sẽ dùng vàng lá để mà dát lên. Và mọi người thấy ở đây người ta đang có nghi thức tắm Phật. Ở đây có những cái bảng mà ghi cho chúng ta biết là người nào có ngày sinh vào thứ mấy thì sẽ đến đúng vị trí đó và tắm cho Đức Phật để cầu mong sự bình an. 1,800 carat. Tổng cộng là 1.800 carat. Top. Trên đỉnh luôn. Nó trên đỉnh cao. Đỉnh cao nhất luôn á. Gì vậy? Rồi cái cục đó gọi là gì? 4.351 viên kim cương. Cái này thông qua bên đó, nói cái đường này là thông qua bên kia, mới đi qua bên đó đó. Đâu thấy đâu, sâu lắm, xuống dưới rồi. Sâu lắm mà. Đâu thấy gì trong đâu. Thơm quá. Cái này thơm ghê vậy. Một bảo tháp cực kỳ lộng lẫy được dát vàng. Ngôi bảo tháp này thì cao hơn 70 m và tới hơn 3.500 tấn vàng. Trên đó còn đính rất nhiều đá quý và hột xoàn kim cương. Đây có thể nói là ngôi chùa lớn nhất tại Myanmar, Miến Điện. Và nơi đây giữ lại tất cả những tháp để chúng ta ngồi tu tập, thiền định. Quá trời nhiều trò rồi. Rồi lại qua cái phần đi ca. Con ca kìa. Ba nha. Trời ơi, tối quá mở mắt không nổi luôn á. Và tiếp theo trong hành trình chiêm bái những thánh tích Phật giáo kỳ diệu nhất trên thế giới. Rời Miến Điện chúng ta sẽ tiếp tục hành hương ở đâu đây? Mời cô bác anh chị xem tiếp phần sau với những Phật tích kỳ thú và linh thiêng. Nếu thấy video này bổ ích, xin chia sẻ để nhiều người biết thêm về các thánh tích mà chúng ta có thể được hưởng lợi lạc và an trú. Pha Hô Ca chỉ còn vài viên đá Thiên Châu, bình an phúc lành được thỉnh và trì chú ở Tây Tạng. Nếu cô chú anh chị nào muốn nhận xin hãy nhắn tin vào fanpage nha. Cảm ơn đã theo dõi và hẹn gặp lại.